Chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh của Huyền. Hôm nay chúng ta hãy cùng khám phá một homestay ở đường Trường Sa, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Cái căn homestay này nằm ở trên gác mái của một căn chung cư, và đây là hành lang tiến vào homestay. Đây là phía bên ngoài của homestay nha. Bây giờ là chúng ta hãy cùng xem ở bên trong. Đầu tiên khi bước vô là phòng sinh hoạt chung cùng bàn ăn và cái ban công ở phía ngoài để mọi người có thể nhìn ra bên ngoài nha. Đây là ban tối. Sau đó thì chúng ta hãy cùng khám phá và tận hưởng không gian rất là chill ở trong phòng phía bên trong của căn phòng mà mình ở. Tại mình ở đây rất là nhiều lần, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình đặt được cái phòng này. Cái phòng này rất là chill, mình rất là thích vì nó có một cái ban công riêng. Xin mời mọi người cùng tham quan căn phòng này nha. Your smile lit up like a sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Cảm ơn mọi người đã xem video và đồng hành cùng Huyền. Nếu mọi người thấy video này hữu ích, hãy cho Huyền xin một like, share và chia sẻ để ủng hộ Huyền ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.